Chào thầy các bác nhé. Hôm nay em đi xuống Hà Nội giải ngố. Đây là đang gần khu vực công viên Nguyễn Đình Chiểu. Kia công viên Nguyễn Đình Chiểu. Đây là cái hồ. Đấy là mấy ông câu đây, ông nói hồ gì tên khó chẳng nhớ được. Đây là cái hồ này đối diện với công viên Nguyễn Đình Chiểu. Hà Nội nước rất là bẩn, hồ rất rộng, nước bẩn, canxi, cá thiếu oxy vào bờ ngớp. Ở ngoài xa xa kia là họ làm những cái đám như dạng trồng rau thủy sinh để cho nó hút bớt cái chất gọi là lọc nước cho nó sạch, đỡ bẩn. Rất nhiều bè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Có 10 cái bè trồng cây ở trên đấy để cho nó hút nước ở dưới hồ. Trên này là khu đối diện với công viên Nguyễn Đình Chiểu. Được mấy con rô phi lại quay về các cái quán bún chả cá, ăn rất ngọt vì nó sống ở cái nước ô nhiễm. Đi quanh bờ hồ. Dạ quá nha. Chả đã. Em đang đi ra công viên Thống Nhất chơi. Đôi Uyên Ương đang tán tỉnh nhau. Chúng ta đi đầu hồ bên này. Đây, con này bằng con cá. Chết rồi, đứt cước rồi. Cá to là hút một phát đứt cước luôn. Công viên Thống Nhất, hội chợ khuyến mại. Chương trình kịch siếc vở cướp biển. Vâng, chương trình siếc tân biển của Liên đoàn siếc Việt Nam. Chương trình kịch siếc vở cướp biển 20 giờ tối thứ Bảy và 9 giờ 30 sáng Chủ nhật. Âm thanh ánh sáng hiện đại, hệ thống làm mát hiện đại. Xung quanh kèm hiện giống chương trình kịch siếc vở cướp biển 20 giờ tối thứ Bảy và 9 giờ 30 sáng Chủ nhật. Hãy đến cùng các video đi diệu kinh của âm thanh. Đây, tôi đang đi vào trong khu vực bên trong công viên vì họ đang làm một cái hội chợ triển lãm. Bên kia là khu các cụ tập thể thao và các cháu chơi đi xe đạp. Họ đang dựng các cái anh Trung Liên đang là cầu đá rất xa. Đừng có khen cái quả đấy. Quả đấy giờ cầm chân rồi.
Xa khoảng cách chắc khoảng đến 20 mét thôi. Anh đá rất giỏi. Kia mắc vào đấy ông kia là không đá. Cú đá rất hay. Đây, khu vực này rất nhiều hồ. Đây có một tô bạn không biết chơi cái trò gì đấy, nhưng mà tôi thấy chơi rất hay. Có lẽ là đây lại ra một cái khu bờ hồ của công viên Thống Nhất. Các bạn ấy. Chơi cái môn gì đấy, phải lộn rất hay. Đang chờ bạn ấy nhảy. Sẽ không lẽ bạn ấy ngại hay sao? Tập môn gì rất hay. Kia bạn đang chuẩn bị biểu diễn. Đây đi lên cái cầu sang cái khu này chắc là hàng. Tại ông chị Tây. Đây là một cái khu đảo thôi, không có gì đặc biệt. Quanh đây là các Tây Câu. Là tôi đến cái khu vực trượt ba tành của các bạn trẻ. Đang biểu diễn. Rất dễ chịu chân.
tàu lượn em nhỏ đoạt cảnh sinh viên chứng nhận. Ngoài tôi bắt. Bắt gì hả? Đổ lên đâu? Đổ lên đâu? Đổ lên đâu? Rồi. Nhìn nhá. Tiền đút túi rồi, tiền đút tất rồi. Đâu đâu, anh nóng giá chứ mà chân. Kéo đi cho chắc này. Kẹp đây lại đó. Kéo ra nữa. Kéo ra nữa. Ôi thế này mình tập luôn đi anh ạ, tranh thủ trời sáng. Xin chào. Cầm luôn nhá. Cao ở đây này thoải mái vào. Anh để em, anh cứ để em. Cái này em làm được. Đều, một. Đều. Anh cứ trò cái này em. Hay không? Đánh đầu của đeo tới anh thông cảm nhá, xin lỗi. Sao quá, đeo gì đấy? Hai đều. Ổn định đây. Úi rồi ôi. Chỗ này em bắt rồi em nhìn được cầu rồi. Bè góc này hết rồi. Rồi. 3-2. Qua thôi. Thò đầu vào. Anh nhảy lên em mới không thò đầu ấy. Bị bẩn. Được rồi. Qua thôi. Ôi là tù đi. Làm lưới qua nhỉ? Bố đưa lưới gì nữa? Bỏ ra. Nó được. Đưa lưới. 5-2. Lưới quá hả? Tiến đây. Đó. Anh Tú ạ. Được, được. Bây giờ tôi đã đi ra khỏi công viên Thống Nhất rồi. Có lẽ video kết thúc tại đây. Xin chào qua chúc qua một ngày cuối tuần thật vui vẻ.